Sự hiện diện của bạn là một món quà tuyệt vời cho cuộc đời này. Bạn là duy nhất cuộc đời của bạn, là những gì bạn muốn. Hãy biến mỗi ngày thành một ngày đặc biệt. Điều kỳ diệu của nụ cười. Luôn nhớ mỉm cười vì bạn không bao giờ biết được ai sẽ yêu nụ cười của bạn. Thế giới luôn tươi sáng hơn từ phía sau nụ cười. Nụ cười là ánh sáng nơi cửa sổ tâm hồn cho biết trái tim đang ở nhà. Cuộc sống như một tấm gương, chúng ta đạt được kết quả tốt nhất khi chúng ta mỉm cười với cuộc sống. Có hàng trăm ngôn ngữ trên thế giới, nhưng khi cười, mọi người đều nói chung một ngôn ngữ. Không có khuôn mặt xấu xí khi mỉm cười. Khoảnh khắc ngắn nhất giữa hai người chính là nụ cười. Một ngày trôi qua mà không có nụ cười là một ngày lãng phí. Nụ cười thắp sáng một ngày u ám. Nếu bạn muốn phá hỏng một ngày cáu bẩn, hãy mỉm cười. Khi bạn mỉm cười với một người, 9 trong 10 lần họ sẽ mỉm cười lại. Và bạn đã làm cho cuộc sống của cả hai tươi sáng và tốt đẹp hơn. Một nụ cười đáng giá hơn ngàn lời nói. Nụ cười của bạn rất đáng giá. Nó có thể mang lại cả một bầu trời, mang lại niềm hạnh phúc cho bất kỳ ai, kể cả khi người đó không thích bạn. Để một nụ cười trở nên vui sướng, nó phải xuất phát từ một trái tim vui sướng, bởi không có lòng tử tế không thể có niềm vui thực sự. Một nụ cười ấm áp là ngôn ngữ chung của lòng tốt. Khi cuộc đời cho bạn cả trăm lý do để khóc, hãy cho đời thấy bạn có cả ngàn lý do để cười. Bạn sẽ tìm thấy giá trị đích thực của cuộc sống nếu như bạn nở một nụ cười. Tiếng cười là một trong những đặc quyền của lý trí và chỉ xuất hiện ở con người. Đừng khóc vì một việc đã qua, hãy cười vì mọi việc đang chờ phía trước. Nếu bạn thấy một người bạn không có nụ cười, hãy lấy nụ cười của mình cho người đó. Bạn có muốn biết bí quyết thật sự để trở nên giàu có không? Thật đơn giản, chỉ cần bạn nhớ rằng tình bạn là vô giá, thời gian là vô giá, sức khỏe là vàng và tình yêu là ngọc ngà châu báu. Hãy để tâm đến những điều hạnh phúc. Hãy biến những ước mơ trở thành hiện thực. Hãy tận dụng kinh nghiệm. Hãy chia sẻ vận may. Và hãy sống từng giây phút mỗi ngày thật sáng suốt.